Đà Nẵng quay trở về Cao Bằng anh em nhé. Siêu gọi là siêu bổi, siêu bổi Cao Bằng, đầu mặt to rất là đẹp luôn, giọng ké dài kinh khủng, họng to anh em nhé, gió to quá thổi màu rất là cong rồi, đầu mặt gáy rất là đẹp luôn. Bây giờ nghe gọi giọng ké này tuyệt chưa. Chân cao cầu ké biết không, thoải quá ok.